Nào, có nghe lời bố không? Hả? Không nghe hả? Không nghe con khỉ kia sẽ cắn luôn. Ăn thịt em bé luôn, biết không hả? Em bé có sợ không? Em bé ngoan. Không là con khỉ nó cắn đấy, biết chưa? Con khỉ này chỉ yêu em bé ngoan thôi. Em bé hư là nó cắn, nó bắt đi đấy. Sợ lắm. Ừ, sợ lắm. Có sợ không? Có nghe lời con khỉ không? Con khỉ bảo ngoan là phải ngoan, biết chưa hả? Em sợ không? Em sợ con khỉ không? Hả? Sợ không? Em bé mà không ngoan là con khỉ đến bắt luôn, cắn luôn nào. Nào, nó đánh đi. Đánh không? Đánh nào. Nào, con khỉ đâu? Há mồm. Há mồm ra. Con khỉ cắn luôn, biết chưa? Có sợ không? Con khỉ ghê gớm đây. Em bé sợ không? Em bé có biết sợ không hả? Hả?